Kênh Hồ Sơ TV xin mời quý vị và các bạn cùng khám phá nhan sắc thời thanh xuân của Nam Phương, Hoàng hậu. Hình ảnh Nam Phương, Hoàng hậu thuở đôi mươi, lúc gặp và chinh phục vua Bảo Đại, được đăng trên báo nước ngoài đầu thế kỷ trước. Hình ảnh Nam Phương, Hoàng hậu, diện bộ váy trắng thuở đôi mươi, từng được đăng trên tuần báo Pháp, L'Illustration năm 1934. Khoảnh khắc được giới thiệu trong sách Nam Phương, Hoàng hậu, vị quốc mẫu Tân thời qua tư liệu báo chí 1934-1945 của tác giả Tử Yếng Lương Hoài Trọng Tính. Nam Phương, Hoàng hậu trên tạp chí Le Monde Illustré, xuất bản năm 1934. Theo báo chí đương thời trẻ, Nguyễn Hữu Thị Lan tên thật của Hoàng hậu có nét đẹp thanh thoát, vóc dáng dong dỏng cao. Bà sinh năm 1914 tại Sài Gòn, con ông Nguyễn Hữu Hào và bà Lê Thị Bính thuộc một gia đình điền chủ giàu có. Và đây là hình ảnh Hoàng hậu Nam Phương tại Đà Lạt vào tháng 8 năm 1933, đăng trên tờ Le Monde Colonial Illustré năm 1934. Đà Lạt cũng là nơi bà và vua Bảo Đại gặp nhau lần đầu, lúc bà mới 18 tuổi. Ông chọn bà là người sát cánh trên cương vị Đại Nam Thiên Tử, vì bà vốn dung mạo hơn người, tính hạnh thuần hậu, thuộc gia đình Trâm Anh, có học thức. Giai đoạn bà Nguyễn Hữu Thị Lan được chọn làm hoàng hậu, các tờ Tràng An Báo, Hà Thành Ngọ Báo, Điển Tín, Phụ Nữ Tân Văn liên tục đưa tin. Hình ảnh một phụ nữ hội đủ các yếu tố nhan sắc, học thức, khéo ăn nói, giỏi giao thiệp, được đăng tải trong và ngoài nước. Và đây là Nam Phương, Hoàng hậu chuẩn bị tham gia Tấn Nội Đình, lễ nhập cung năm 1934. Nếu bạn thấy video này hữu ích và mang lại nhiều thông tin thì tiếc gì một like, hãy ấn thích và đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Trở lại với video, đây là hình ảnh Hoàng hậu mặc triều phục năm 1939. Theo sách, bà gần gũi người dân qua các công tác quyên góp, chăm lo nhà phước, cổ vũ giáo dục. Được học hỏi, đi thăm nhiều quốc gia, bà còn đại diện cho tinh thần phụ nữ đầu thế kỷ 20. Bà thoát ly khỏi các rào cản xã hội của thời đại cũ, tham gia hoạt động đối ngoại, phụng sự quốc gia. Bằng học thức và tài năng, Nam Phương Hoàng hậu hỗ trợ hoàng đế trong công việc và đời sống. Nếu Bảo Đại lo chính trị, Hoàng hậu giữ vai trò là một quốc mẫu với công tác từ thiện xã hội. Còn đây là hình ảnh Hoàng hậu và các con vào tháng 5 năm 1939 trên tờ Le Monde Colonial Illustré. Hoàng đế Bảo Đại, Hoàng hậu Nam Phương và các con tháng 5 năm 1939. Bà là bạn đời, cũng là bạn đồng hành với Hoàng đế, điều hiếm có trong lịch sử 143 năm Triều Nguyễn. Nam Phương Hoàng hậu và các con ảnh đăng trên tờ Indochine Hebdomadaire Illustré năm 1942. Theo tư liệu đương thời, dù không phải nàng dâu mà hoàng tộc muốn lựa chọn ban đầu, khi vào sống trong kinh thành Huế, bà đã khéo léo giữ phận dâu con. Ngoài dạy dỗ con cái, bà cùng bộ lễ lo về lễ tiết, cúng kỵ, thăm hỏi mẹ chồng và các bà nội chồng. Nam Phương Hoàng hậu, vua Bảo Đại và hoàng tử Bảo Long giữa. Nguyễn Phúc Bảo Long năm 1936 đến năm 2007 là hoàng thái tử cuối cùng của Việt Nam. Ông có một em trai là hoàng tử Bảo Thắng, ba em gái là công chúa Phương Mai, Phương Liên và Phương Dung. Dù tại vị chỉ hơn 10 năm, sự nghiệp Nam Phương Hoàng hậu bao trùm trên nhiều mặt. Theo sách, bà đã để lại cho hậu thế ấn tượng về một quốc mẫu đáng trân trọng. Bà trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ cho phong trào phụ nữ dấn thân vào xã hội, học tập, làm việc và phát triển bản thân. Ngày 1 tháng 1 năm 1947, Nam Phương Hoàng hậu cùng các con rời Việt Nam sang Pháp. Ở đây bà được nhận một khối tài sản lớn do cha đẻ của mình trao cho. Đó là một chung cư lớn tại Neuilly và một chung cư tại Đại Lộ Opera, ngoài ra còn nhiều nhà đất ở Congo, Mão, tất cả bà chia cho các con, chỉ giữ lại một trang trại ở Chabrignac gồm 160 mẫu đất với một đàn bò gần 100 con bò và một vườn hồng lúc nào cũng nở hoa. Năm 1947 tới Pháp, trong thời gian đầu, mẹ con bà Nam Phương về Cannes, nơi có tòa lâu đài Thorang được dành cho cả gia đình. Từ đó bà Nam Phương chỉ có thể biết qua tình hình trong nước nhờ những lá thư của chị ruột là bà Nam Tước Daedalus ở lại Sài Gòn báo tin. Năm 1949, Bảo Đại trở về Việt Nam làm quốc trưởng quốc gia Việt Nam, nhưng bà Nam Phương vẫn ở bên Pháp. Những ngày nghỉ lễ, bà Nam Phương thường đi phố cùng các con để mua đồ chơi cho chúng hoặc đi xem chiếu bóng với hoàng tử Bảo Thắng, công chúa Phương Dung là hai người con nhỏ nhất. Cũng có những lúc Bảo Đại về Pháp, bà Nam Phương cùng đi với Bảo Đại tới casino để xem ông chơi baccarat hoặc roulette cho vui. Những lần có bà cùng đi, nếu được bạc thì Bảo Đại tặng hết cho bà để sắm sửa quần áo.
Nam phương hoàng hậu ưa thời trang của hãng Christian Dior và Balmain. Bà cũng ăn mặc sành điệu và màu tím nhạt là màu bà ưa thích nhất. Hàng ngày sinh hoạt của bà là chăm lo cho các con hay đọc sách báo hoặc ra vườn trồng hoa, tỉa lá. Buổi tối bà thích chơi dương cầm cho các con nghe. Ngày 15 tháng 9 năm 1963, sau khi da nắng bị cảm lại đi tắm bà bị sốt cao, bà thấy đau họng. Bác sĩ tới thăm bệnh, nói bà bị viêm họng nhẹ. Không ngờ sau đó, bà bị khó thở. Ông quản gia cùng các hầu gái đã vội chạy đi tìm bác sĩ khác ở làng bên, cách 10 cây số. Nhưng vì bệnh viện ở xa, bác sĩ không tới kịp nên bà đã ra đi vào lúc 5 giờ chiều ngày 15 tháng 9 năm 1963. Ngoài hai người giúp việc trong nhà, không có một người ruột thịt nào có mặt bên cạnh bà trong giờ phút lâm chung. Khi đó các con bà đang đi học hoặc làm ở Paris, còn Bảo Đại sống ở miền Nam nước Pháp. Đám tang của bà Nam Phương được cử hành theo nghi thức đạo Công giáo vào 12 giờ trưa ngày 18 tháng 9 năm 1963. Đám tang không có sự tham gia của cựu hoàng Bảo Đại, chỉ có các hoàng tử, công chúa và một số bạn bè thân thiết của gia đình. Tại địa phương có vị tỉnh trưởng và dân biểu địa phương bà Nam Phương cư ngụ tới chia buồn và dự tang lễ. Đặc biệt có sự tham dự của công chúa Như Lý, con gái của vua Hàm Nghi. Công chúa Như Lý cũng ở gần nơi bà Nam Phương cư ngụ, nhưng khi bà Nam Phương còn sống thì bà Như Lý chưa bao giờ tới thăm, mà duy nhất lần này bà Nam Phương Tạ Thế công chúa tới dự đám tang. Và đây là ngôi mộ của bà Nam Phương Hoàng hậu trên đất Pháp, vẫn được nhiều người Việt Nam đến thành kính tưởng nhớ, và kênh Hồ Sơ TV cũng là một trong số đó. Nếu bạn thấy video này hữu ích, và có nhiều thông tin, thì tiếc gì một like, hãy ấn thích video, và đăng ký kênh Hồ Sơ TV.